Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ngoài nết na em chăm đường, chăm đường nghĩ chăm đường. Biết nhau cũng mơ về tâm đầu, bên nhau cũng đời mà đôi câu ở đã vắng. Ơ, đôi ta cùng xây đắp
cũng hòa mình. Chọn đời Loan phúc hòa hợp.
nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mộng mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mộng mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa. Mình sẽ bên nhau xây hạnh phúc lâu dài.
sang bên rượu nồng đắm say. Bao ngày qua lòng mãi mong chờ đêm từng đêm dệt những câu thơ. Hạnh phúc hôm nay ôi vượt quá cơn say. Giờ đã bên nhau qua rồi giấc mơ dài. Vào sớm đêm nào em nằm mơ. Anh nghe trong tim ngàn cơn sóng trào dâng tiếng yêu em mãi không rời. Xưa từng đêm mộng ước đi tìm. Nay hạnh phúc ngập kín con tim. Mình mãi yêu nhau như vàng đá không phai. Sẽ bên nhau xây hạnh phúc lâu dài.
trong chiếc áo dài Việt tình yêu. Bởi tình yêu của đứa bạn trẻ Văn Hậu và Phương Ly kể từ hôm nay đã sang trang mới. Tình thức là ngày đứa bạn trẻ đã kết tóc xe tơ niên nghĩa vợ chồng. Vẫn biết rằng Văn Một là một đề tài mới, nhưng chưa bao giờ cụ của là người đó là hạnh phúc, là tình yêu. Và những kỷ niệm một thời thơ ấu, đứa bạn trẻ đã thà dần về vì vàng để để lại cho Hậu và Ly một lứa tuổi thanh xuân đầy sức sống yêu đương. Đúng là 20 tuổi như trùng hoa lặng lẽ, chút thương tình em giấu giữa mênh mông. Anh dọc ngang với bao niềm khát vọng, chợt gặp em rồi thương nhớ vô cùng. Lần gặp gỡ đầu tiên nơi chốn đất khách quê người, đứa bạn trẻ đã muốn nói với nhau những gì tình yêu cho phép nói. Đúng là đã đến với nhau bằng những buổi hẹn hò, những lần gặp gỡ, và đứa bạn trẻ đã trở về với quê hương. Từ những buổi hẹn hò, những lần gặp gỡ đó, đứa bạn trẻ đã hiểu nhau hơn. Và có lần họ đã nói với nhau rằng: thôi thì anh vô thưa với ba cho ba biết, nói thiệt với bà cho mà hay, cả một mai kia hai đứa mình thương trùng nhớ trùng được mấy trăm ngày mà thương. Nói như vậy có nghĩa rằng Phương Ly đã trao cuộc đời cho Văn Hậu để xây dựng hạnh phúc tương lai và hòa hương gia đình. Thưa toàn thể quân trường, Văn biết rằng kể từ hôm nay mãi mãi về sau, trên nẻo đường quê đứa bạn trẻ sẽ đi về chung lối, họ viết tiếp bản tình ca chưa về thế. Sầu mai này tóc xanh hóa thành bạc, đôi mà hồng hóa những nếp nhăn, vần vần nguyên một mối tình chung thủy. Nhưng tình yêu chung thủy của đứa bạn trẻ bên tình thương của chú bác vẫn mãi mãi là một hòn sao nhỏ nằm cạnh núi lớn. Bởi đôi ta như lửa mới nhen, chưa xăng mới mọc như đèn mới khêu. Vừa rồi phía trong tứ thất của gia đình nhà Nam là sự giao ngôn toàn vẹn của chị bà khác gia đình cho hạnh phúc tình yêu của đứa bạn trẻ Văn Hậu và Phương Ly. Và giờ này trong sự chứng kiến của tất cả chúng ta, xin phép toàn thể hôn trường cho phép cô dâu chú rể
sẽ ghi lại hình ảnh lưu niệm trong ngày hôn lễ của chính đôi tân hôn hôm nay, một hình ảnh mà tất cả chúng ta thường mong đợi để rồi chúng ta có một niềm vui chung trọn vẹn mừng tặng cho đôi tân hôn. Vẫn biết rằng tình yêu của các bạn trẻ mãi mãi là tình nghĩa vợ chồng, tháng ròng năm dài rồi mặn mà tình nghĩa, chim nào sẽ quen lòng, cá kia quen chầu, vợ chồng quen